Bây giờ là ăn loại pizza từ nước ra nào? Mỹ. Pizza từ Mỹ, từ nước Italy. Không. Wow. Việt Nam. Wow đấy. Wow, nhiều vị ngon. Thái Lan. Wow, pizza ở Thái Lan ngon. Rồi tiếp theo pizza từ Nhật Bản. Wow, ngon đấy. Tiếp theo Hàn Quốc. Rồi Hàn Quốc pizza ngon. Wow.